Ngày lễ yêu thích của bạn là gì? What's your favorite holiday? Ngày lễ yêu thích của tôi là ngày Giáng sinh. It's Christmas. It's Christmas. It's Christmas. Ngày lễ yêu thích của bạn là gì? What's your favorite holiday? Ngày lễ của tôi là ngày năm mới. It's New Year Eve. New Year's Eve. New Year's Eve. Ngày lễ yêu thích của bạn là gì? What's your favorite holiday? Ngày lễ của tôi là Tết thiếu nhi. Is Is Children's Day. Children's Day. Children's Day. Ngày lễ yêu thích của bạn là gì? What's your favorite holiday? Đó là ngày hội hóa trang. Is Halloween. Ngày lễ yêu thích của bạn là gì? Your favorite holiday? Đó là ngày Tết âm lịch. Is Is Lunar New Year. Lunar New Year. Lunar